Hello, xin chào các bạn, mình là Phong. Thì video lần này thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn một cái con máy hàng TIX 320 ACA của Hàn Quốc nha các bạn ha. Thì đây như các bạn thấy thì con máy khá là đẹp với công nghệ inverter tiết kiệm điện, hàng được hàng TIX hàng que, và con này thì nó chỉ trừ hàng nhôm thôi nha các bạn, còn hàng tất cả vật liệu kim đấy. Và đầu tiên đi kèm với máy hãng cho chúng ta một catalog hướng dẫn sử dụng và một cái phiếu bảo hành của hãng ha các bạn ha, và giới thiệu sản phẩm đây của ACA, toàn bộ sản phẩm từ máy hàng que, máy hàng TIX, máy cắt plasma luôn nha các bạn. ACA là thương hiệu của Hàn Quốc nha các bạn, made in Korea đây ha các bạn ha. Đấy, rất chất lượng. Và đây là cái bộ phận hộp của phần máy thì nó khá là to nên mình có để sẵn phần máy ra cho các bạn xem. Thì con máy khá là đẹp ha các bạn ha, với phần hộp thì cũng khá là đẹp. Trọng lượng con này thì nó nặng khoảng 19 kg với sử dụng điện 2.2 các bạn ha. Với sợi dây nguồn đây các bạn có thể thấy của hàng Hàn Quốc cho các bạn thấy không, khá là to với cáp 450, sử dụng 750V các bạn ha. Đây đầu nối dây điện này các bạn ha, dây điện 220. Và tiếp theo thì đầu tiên thì như các bạn thấy thì đây là cái bộ phận điều chỉnh của nó thì cũng khá là đơn giản. Đây mình sẽ giới thiệu cho các bạn biết. Thì đây công tắc nguồn của máy đây, với đèn báo hiệu Foul Wind Error là cảnh báo nha các bạn. Đây là tem cái đèn màu vàng, màu đỏ là cảnh báo, màu đèn là báo rồi xong màu xanh là bình thường các bạn ha. Với cái đồng hồ LED, đồng hồ thể hiện LED nha các bạn, đồng hồ thể hiện ampe LED. Với đây là điều chỉnh từ 1 cho tới 10, tương đương với từ 10 cho tới 300 ampe ha các bạn, 320 ampe. Con máy khá là to, mình nặng 19 kg. Với bộ phận này thì để bộ phận gắn cái kẹp mát, kẹp que thôi nha các bạn. Thì đi kèm với phụ kiện thì con này nó chỉ hãng chỉ cho chúng ta một cái kẹp hàng que và một cái kẹp mát nha các bạn ha. Bộ dây súng thì dây súng hàng TIX thì chúng ta phải mua riêng đấy. Thì đây bộ phận gắn dấu cộng đây nha các bạn, là để gắn súng hàng TIX, và dấu trừ để gắn kẹp mát. Nếu các bạn muốn hàng que thì chúng ta phải đổi cực lại, và đây để gắn kẹp mát, và đây là để gắn kẹp hàng que. Đấy, cũng khá là đơn giản ha các bạn. Hàng Hàn Quốc rất là chất lượng. Với lớp sơn của nó thì toàn bộ được sơn tĩnh điện nha các bạn, và sơn cách điện hết nên rất là an toàn. Đây bên hông thì có bộ phận lọc gió, đây tản nhiệt, và đây là cái bộ phận hiển thị thông số kỹ thuật ha các bạn ha. Chu kỳ làm việc lên tới 60%. Đấy, rất là hiếm khi những cái con máy to mà chu kỳ làm việc nó lớn nha các bạn. Đây xài được từ que hàng 1,6 tới 5 ly luôn nha các bạn. Đấy, nên rất là tiện dụng. Giá thành thì cũng khá là hợp lý với hàng của Nhật Bản, của Hàn Quốc nha các bạn ha. Đây với nó xài điện 1 pha với 3 pha được luôn nha các bạn ha. Đây cách nối điện thì đằng sau, thì tí nữa mình sẽ quay để các bạn xem cách nối điện. Đây chiều dài thân máy đây ha các bạn, những thông số cơ bản. Và đấy, nó xài được điện yếu luôn nha các bạn ha, điện 180 xài được luôn ha. Rồi đây là bộ phận phía sau phần máy. Đấy, như các bạn thấy đây là cái quạt tản nhiệt ha các bạn, khá là to. Đấy, chuẩn hàng Hàn Quốc luôn nha các bạn, rất là chuẩn hàng Hàn Quốc. Và đây là cái sơ đồ để mình nối điện từ 1 pha qua 3 pha các bạn ha. Con này thì nó đang 1 pha, thì mình muốn 3 pha thì mình nối đây ha các bạn ha. Đấy, có dây thì 4 sợi dây đây, và mình nhìn vô này thì nó cũng khá là đơn giản để nối thôi nha các bạn ha. Đây, sơ lược con máy thì nhìn rất là chắc chắn. Đấy, với phần bộ phận tay cầm ở phía trên nữa, nó giúp chúng ta dễ dàng
sử dụng ha các bạn ha. Đấy, rất là đẹp ha các bạn. Inverter tiết kiệm điện, rất là đẹp, chính hãng Hàn Quốc nha các bạn, Asia 320. Thì mình cũng vừa review sơ cho các bạn một cái con máy hàng tích của hãng Asia 320 Hàn Quốc. Nếu các bạn có thắc mắc và muốn tư vấn thêm về cái sản phẩm này thì hãy liên hệ tới số điện thoại hoặc truy cập đường link website dưới phần video. Nếu các bạn thấy video mình hay và để lại